Cảnh báo Tết 2026 khi sự phồn vinh chỉ là ảo ảnh. Tôi nói thẳng thế này, Tết 2026 không phải là Tết để tiêu tiền theo thói quen, và càng không phải là Tết để mua cho yên tâm. Bởi vì cảm giác yên tâm mà rất nhiều gia đình đang mua ngoài kia là yên tâm giả. Chúng ta đang bước vào một cái Tết mà giá cả không còn tăng theo tháng mà theo từng đợt ngắn. Sức khỏe không còn hỏng vì bệnh nặng mà vì kiệt dần, và sinh hoạt gia đình thì mong manh hơn bao giờ hết. Nhưng là ở chỗ càng bất ổn, người ta lại càng mua sắm nhiều hơn. Mua để trấn an bản thân, mua để che đi nỗi lo, mua để cảm thấy mình vẫn ổn. Tôi hỏi bạn một câu, bạn trả lời thật lòng. Nếu sau Tết 2026 tiền trong nhà hụt nhanh, người trong nhà đổ bệnh lặt vặt liên miên, tinh thần sa sút, công việc chao đảo, mà những thứ bạn đã mua dịp Tết không giúp được gì, lúc đó bạn trách ai? Không thể trách Tết, không thể trách thời thế, cũng không thể trách vận số. Chỉ có thể trách những quyết định mua sắm bằng cảm xúc của chính mình. Vấn đề không nằm ở việc thiếu tiền, vấn đề nằm ở dùng tiền sai chỗ. Rất nhiều gia đình hiện nay nhà đầy đồ, tủ lạnh kín chỗ, bàn thờ bày biện đủ thứ. Nhưng khi có biến cố, lại phát hiện ra một sự thật cay đắng, không có thứ gì trong nhà thực sự giúp mình trụ vững. Đó là cái bẫy lớn nhất của Tết hiện đại. Một cái bẫy rất êm, rất đẹp và rất tốn tiền. Tết xưa, người ta chuẩn bị để qua được mùa khó. Tết nay, người ta chuẩn bị để chụp hình cho đẹp. Và khoảng cách giữa hai cách chuẩn bị đó chính là ranh giới giữa bình an thật và bình an giả. Tôi không nói bạn phải sống khắc khổ. Tôi chỉ nói một điều, năm 2026, gia đình nào không tỉnh táo trong dịp Tết, gia đình đó sẽ trả giá sau Tết. Tết không cần nhiều, nhưng sai thì rất nguy hiểm. Và để hiểu vì sao chúng ta đang bị dẫn dắt mua sai, chúng ta phải nhìn thẳng vào cú lừa ngọt ngào nhất ngày Tết. Bánh kẹo, giỏ quà, mâm cao cổ đầy, vì sao lại là cái bẫy? Không ai lừa chúng ta bằng những thứ xấu xí. Người ta chỉ lừa bằng những thứ rất đẹp. Bánh kẹo Tết bây giờ được thiết kế như đồ trang sức, giỏ quà được gói như quà biếu ngoại giao, mâm cỗ được bày như để trưng bày, không phải để nuôi người. Nhìn vào, ai cũng thấy sung túc, đủ đầy, có Tết. Nhưng tôi nói thẳng, phần lớn những thứ đó không cứu được ai khi có chuyện. Hãy làm một phép so sánh rất thực tế. Một thùng bánh kẹo Tết đẹp trong 3 ngày, ăn trong 5 đến 7 ngày, sau đó là ngán, là bỏ, là hỏng. Không giúp khỏe hơn, không giúp an tâm hơn. Một bao gạo ngon, không đẹp, không khoe được, nhưng nuôi được cả nhà hàng tháng, giữ được nhịp sinh hoạt ổn định, giữ được tâm lý vững khi bên ngoài biến động. Vậy mà năm nào chúng ta cũng sẵn sàng bỏ tiền lớn cho bánh kẹo, còn gạo thì mua cho có, thậm chí mua đại. Đó không phải vì chúng ta không biết, mà vì cảm xúc đã bị dẫn dắt quá lâu. Ngành bán lẻ Tết không bán thực phẩm, họ bán cảm giác phồn vinh. Họ muốn bạn tin rằng nhà càng nhiều đồ, Tết càng yên, mâm càng đầy, phúc càng lớn, quà càng to, tình nghĩa càng sâu. Nhưng sự thật thì ngược lại. Khi có hoạn nạn, bánh kẹo không đổi được sức khỏe, giỏ quà không đổi được an tâm, mâm cao cổ đầy không đổi được sự vững vàng. Chỉ có những thứ nền tảng mới làm được điều đó. Cái nguy hiểm nhất không phải là mất tiền, mà là mất tiền cho những thứ khiến ta tưởng rằng mình đã chuẩn bị đủ. Và khi biến động xảy ra, ta mới nhận ra mình đã chuẩn bị rất nhiều thứ để trưng, nhưng gần như không chuẩn bị gì để trụ. Vì vậy, thông điệp của phần này chỉ có một câu, nhưng rất nặng. Muốn giữ được gia đình, phải dám vứt bỏ những thứ vô dụng. Vứt không phải vì nghèo, vứt vì tỉnh. Vứt bánh kẹo dư thừa, vứt thói quen mua theo phong trào, vứt cảm giác nhà người ta có thì nhà mình cũng phải có, để giữ lại những thứ sống còn. Và trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ nói về thứ đầu tiên phải giữ. Thứ tưởng bình thường nhất nhưng lại là nền móng an toàn nhất của mọi gia đình Việt trong biến động. Bản đồ sinh tồn của người quản gia thông thái 3 trụ cột giữ nhà, giữ người, giữ vận năm Bính Ngọ đến đây. Nếu bạn vẫn đang xem video này, tôi tin một điều, bạn không phải người xem cho vui. Bạn đang tìm một thứ gì đó chắc hơn lời chúc, thực tế hơn. Câu chúc năm mới bình an,
và đủ dùng khi mọi thứ không diễn ra như mong đợi. Vì vậy, từ phần này trở đi, chúng ta sẽ không nói chung chung nữa. Tôi sẽ đưa cho bạn một bản đồ sinh tồn ngày Tết. Không dài, không rườm rà, nhưng nếu làm đúng, nó sẽ giúp gia đình bạn đứng vững trong suốt năm Bính Ngọ. Bản đồ này chỉ có 3 trụ cột, không hơn, không kém. Và xin nói rõ ngay từ đầu, đây không reminding, phong thủy để cầu may. Đây là phong thủy để sống sót. Phong thủy theo nghĩa gốc của người xưa, phong là dòng khí vận động, thủy là thứ nuôi sống con người, tức là hiểu được dòng chảy, giữ được nguồn sống. Không có bùa chú, không có mê tín, chỉ có sự chuẩn bị đúng. 3 trụ cột, một chiến lược, một lời hiệu triệu. 3 trụ cột giữ cho nhà không loạn, người không suy, vận không gãy. Một chiến lược dùng tiền ngược dòng đám đông để tiết kiệm và an toàn. Một lời hiệu triệu, hành động ngay trước khi quá muộn. Nếu bạn nắm được khung này, bạn sẽ không bị cuốn theo chi tiết vụn vặt. Trụ cột thứ nhất, giữ nhà. Một ngôi nhà không chỉ là chỗ để ở, nó là nơi chứa nhịp sống của cả gia đình. Khi bên ngoài biến động, điều đầu tiên con người cần không phải là tiện nghi, mà là cảm giác ổn định. Nhà mà loạn, người sẽ hoảng. Cho nên trụ cột đầu tiên luôn là kho lương thực, nền tảng vật chất, thổ khí của ngôi nhà. Người xưa không tích vàng trước tiên, họ tích lúa. Không phải vì họ không biết giá trị của vàng, mà vì họ hiểu rất rõ vàng không ăn được. Trụ cột thứ hai, giữ người. Bạn có thể có nhà, bạn có thể có tiền, nhưng nếu người trong nhà suy yếu, mọi thứ sẽ sụp rất nhanh. Giữ người không chỉ là không bệnh nặng, mà là cơ thể không bị bào mòn, tinh thần không kiệt quệ, nhịp sinh hoạt không đổ vỡ sau Tết. Và đây là chỗ mà người hiện đại hay sai. Chúng ta quen với việc bệnh thì uống thuốc, mệt thì ráng chịu, ăn uống thì Tết mà. Nhưng năm Bính Ngọ, hành hỏa vượng, càng Tết mà bao nhiêu, thì sau Tết càng trả giá bấy nhiêu. Giữ người là giữ nền sức khỏe cơ bản bằng những thứ rẻ, sẵn, nhưng dùng đúng. Trụ cột thứ ba, giữ vận. Vận ở đây không phải là mây rủi mơ hồ. Vận là dòng chảy sinh hoạt. Gia đình có đều nhịp hay không, có ấm hay không, có sáng hay không. Một ngôi nhà tối, lạnh, thiếu sinh khí sẽ bào mòn tinh thần rất nhanh, đặc biệt là sau Tết. Giữ vận chính là giữ lửa, ánh sáng, sự kết nối. Không cần đốt nhiều, không cần bày lớn, chỉ cần đúng chỗ, đúng cách, đúng thời điểm. Vì sao đây là phong thủy thực dụng? Bởi vì mỗi trụ cột đều trả lời một câu hỏi rất đời. Khi có biến, nhà có trụ được không? Khi mệt mỏi, người có gượng được không? Khi tinh thần xuống, gia đình có giữ được nhịp không? Nếu câu trả lời là có, bạn không cần cầu may, bạn đã an toàn hơn rất nhiều người rồi. Người mê tín hỏi, năm nay có xui không? Người tỉnh táo hỏi, nhà mình đã đủ nền chưa? Và đó là khác biệt lớn nhất giữa người đi qua biến động và người bị biến động cuốn đi. Trong các phần tiếp theo, tôi sẽ đi rất cụ thể vào từng trụ cột, không nói chung, không khuyên mơ hồ, mà là nên giữ cái gì, bỏ cái gì, mua cái gì trước và vì sao thứ đó quan trọng hơn những thứ khác. Bắt đầu từ trụ cột số 1, thứ mà rất nhiều gia đình xem nhẹ, nhưng khi có chuyện xảy ra, lại là thứ đầu tiên họ hối hận vì không chuẩn bị đủ. Phần 2, cú lừa ngọt ngào ngày Tết. Bánh kẹo, giỏ quà, mâm cao cổ đầy, vì sao lại là cái bẫy? Không ai lừa chúng ta bằng những thứ xấu xí. Người ta chỉ lừa bằng những thứ rất đẹp. Bánh kẹo Tết bây giờ được thiết kế như đồ trang sức. Giỏ quà được gói như quà biếu ngoại giao. Mâm cỗ được bày như để trưng bày, không phải để nuôi người. Nhìn vào, ai cũng thấy sung túc, đủ đầy, có Tết. Nhưng tôi nói thẳng, phần lớn những thứ đó không cứu được ai khi có chuyện. Hãy làm một phép so sánh rất thực tế. Một thùng bánh kẹo Tết đẹp trong 3 ngày, ăn trong 5 đến 7 ngày, sau đó là ngán, là bỏ, là hỏng. Không giúp khỏe hơn, không giúp an tâm hơn. Một bao gạo ngon, không đẹp, không khoe được, nhưng nuôi được cả nhà hàng tháng. Giữ được nhịp sinh hoạt ổn định, giữ được tâm lý vững khi bên ngoài biến động. Vậy mà năm nào chúng ta cũng sẵn sàng bỏ tiền lớn cho bánh kẹo.
Còn gạo thì mua cho có, thậm chí mua đại. Đó không phải vì chúng ta không biết, mà vì cảm xúc đã bị dẫn dắt quá lâu. Ngành bán lẻ Tết không bán thực phẩm, họ bán cảm giác phồn vinh. Họ muốn bạn tin rằng nhà càng nhiều đồ, Tết càng yên, mâm càng đầy, phúc càng lớn, quà càng to, tình nghĩa càng sâu. Nhưng sự thật thì ngược lại. Khi có hoạn nạn, bánh kẹo không đổi được sức khỏe, giỏ quà không đổi được an tâm, mâm cao cổ đầy không đổi được sự vững vàng. Chỉ có những thứ nền tảng mới làm được điều đó. Cái nguy hiểm nhất không phải là mất tiền, mà là mất tiền cho những thứ khiến ta tưởng rằng mình đã chuẩn bị đủ. Và khi biến động xảy ra, ta mới nhận ra mình đã chuẩn bị rất nhiều thứ để trưng, nhưng gần như không chuẩn bị gì để trụ. Vì vậy, thông điệp của phần này chỉ có một câu, nhưng rất nặng. Muốn giữ được gia đình, phải dám vứt bỏ những thứ vô dụng. Vứt không phải vì nghèo, vứt vì tỉnh. Vứt bánh kẹo dư thừa, vứt thói quen mua theo phong trào. Vứt cảm giác nhà người ta có thì nhà mình cũng phải có, để giữ lại những thứ sống còn. Và trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ nói về thứ đầu tiên phải giữ, thứ tưởng bình thường nhất, nhưng lại là nền móng an toàn nhất của mọi gia đình Việt trong biến động. Trong phần 3, bản đồ sinh tồn của người quản gia thông thái. 3 trụ cột giữ nhà, giữ người, giữ vận năm Bính Ngọ. Đến đây, nếu bạn vẫn đang xem video này, tôi tin một điều, bạn không phải người xem cho vui. Bạn đang tìm một thứ gì đó chắc hơn lời chúc. Thực tế hơn, câu chúc năm mới bình an và đủ dùng khi mọi thứ không diễn ra như mong đợi. Vì vậy, từ phần này trở đi, chúng ta sẽ không nói chung chung nữa. Tôi sẽ đưa cho bạn một bản đồ sinh tồn ngày Tết, không dài, không rườm rà. Nhưng nếu làm đúng, nó sẽ giúp gia đình bạn đứng vững trong suốt năm Bính Ngọ. Bản đồ này chỉ có 3 trụ cột, không hơn, không kém. Và xin nói rõ ngay từ đầu, đây không reminding phong thủy để cầu may. Đây là phong thủy để sống sót. Phong thủy theo nghĩa gốc của người xưa. Phong là dòng khí vận động, thủy là thứ nuôi sống con người, tức là hiểu được dòng chảy, giữ được nguồn sống. Không có bùa chú, không có mê tín, chỉ có sự chuẩn bị đúng. Khung xương của toàn bộ video này rất đơn giản. 3 trụ cột, một chiến lược, một lời hiệu triệu. 3 trụ cột giữ cho nhà không loạn, người không suy, vận không gãy. Một chiến lược dùng tiền ngược dòng đám đông để tiết kiệm và an toàn. Một lời hiệu triệu, hành động ngay trước khi quá muộn. Nếu bạn nắm được khung này, bạn sẽ không bị cuốn theo chi tiết vụn vặt. Trụ cột thứ nhất, giữ nhà. Một ngôi nhà không chỉ là chỗ để ở, nó là nơi chứa nhịp sống của cả gia đình. Khi bên ngoài biến động, điều đầu tiên con người cần không phải là tiện nghi, mà là cảm giác ổn định. Nhà mà loạn, người sẽ hoảng. Cho nên trụ cột đầu tiên luôn là kho lương thực, nền tảng vật chất, thổ khí của ngôi nhà. Người xưa không tích vàng trước tiên, họ tích lúa. Không phải vì họ không biết giá trị của vàng, mà vì họ hiểu rất rõ vàng không ăn được. Trụ cột thứ hai, giữ người. Bạn có thể có nhà, bạn có thể có tiền, nhưng nếu người trong nhà suy yếu, mọi thứ sẽ sụp rất nhanh. Giữ người không chỉ là không bệnh nặng, mà là cơ thể không bị bào mòn, tinh thần không kiệt quệ, nhịp sinh hoạt không đổ vỡ sau Tết. Và đây là chỗ mà người hiện đại hay sai. Chúng ta quen với việc bệnh thì uống thuốc, mệt thì ráng chịu, ăn uống thì Tết mà. Nhưng năm Bính Ngọ thành hỏa vượng, càng Tết mà bao nhiêu, thì sau Tết càng trả giá bấy nhiêu. Giữ người là giữ nền sức khỏe cơ bản, bằng những thứ rẻ, sẵn, nhưng dùng đúng. Trụ cột thứ ba, giữ vận. Vận ở đây
không phải là mây rủi mơ hồ. Vận là dòng chảy sinh hoạt. Gia đình có đều nhịp hay không? Có ấm hay không? Có sáng hay không? Một ngôi nhà tối, lạnh, thiếu sinh khí sẽ bào mòn tinh thần rất nhanh, đặc biệt là sau Tết. Giữ vận chính là giữ lửa, ánh sáng, sự kết nối. Không cần đốt nhiều, không cần bày lớn, chỉ cần đúng chỗ, đúng cách, đúng thời điểm. Vì sao? Đây là phong thủy thực dụng. Bởi vì mỗi trụ cột đều trả lời một câu hỏi rất đời. Khi có biến, nhà có trụ được không? Khi mệt mỏi, người có gượng được không? Khi tinh thần xuống, gia đình có giữ được nhịp không? Nếu câu trả lời là có, bạn không cần cầu may. Bạn đã an toàn hơn rất nhiều người rồi. Người mê tín hỏi, năm nay có xui không? Người tỉnh táo hỏi, nhà mình đã đủ nền chưa? Và đó là khác biệt lớn nhất giữa người đi qua biến động và người bị biến động cuốn đi. Trong các phần tiếp theo, tôi sẽ đi rất cụ thể vào từng trụ cột. Không nói chung, không khuyên mơ hồ, mà là nên giữ cái gì, bỏ cái gì, mua cái gì trước, và vì sao thứ đó quan trọng hơn những thứ khác. Bắt đầu từ trụ cột số 1. Thứ mà rất nhiều gia đình xem nhẹ, nhưng khi có chuyện xảy ra, lại là thứ đầu tiên họ hối hận vì không chuẩn bị đủ. Kho lương thực trấn trạch, gạo ngon, thổ khí giữ nhà vững hơn vàng. Có một điều rất lạ mà rất nhiều gia đình Việt chưa từng để ý. Khi trong nhà hết gạo, con người ta hoảng loạn rất nhanh. Nhưng khi trong nhà hết tiền mặt, sự hoảng loạn lại đến chậm hơn. Bạn có thể không tin, nhưng hãy nhớ lại cảm giác này. Mở thùng gạo ra và thấy đáy thùng, trong đầu lập tức bật lên hàng loạt câu hỏi. Ngày mai ăn gì? Có kịp đi mua không? Nếu có chuyện thì sao? Đó không phải phản xạ hiện đại. Đó là phản xạ sinh tồn cổ xưa, còn nằm rất sâu trong mỗi người Việt. Và người xưa hiểu điều này rõ hơn chúng ta rất nhiều. Vì sao gạo lại là thổ? Trong phong thủy gốc, thổ không chỉ là đất, thổ là nền, trọng tâm, thứ giữ cho mọi thứ không sụp. Gạo được sinh ra từ đất, nuôi con người hàng ngày, giữ cho nhịp sống liên tục. Cho nên với người xưa, gạo chính là thổ khí di động trong nhà. Nhà nào thổ vững, người trong nhà bớt hoảng, quyết định chậm lại, tâm trí không tán loạn. Nhà nào thổ yếu, chỉ cần một tin xấu bên ngoài, lập tức rối, lập tức mua sắm hoảng loạn, lập tức sai lầm. Đó là lý do vì sao kho lương thực được gọi là trấn trạch, chứ không phải vật phẩm phong thủy đắt tiền nào khác. Trấn trạch là trấn cái gì? Nhiều người nghe trấn trạch liền nghĩ đến đặt đá, treo bùa, thờ vật phẩm. Nhưng trấn trạch gốc không phải trấn tà. Trấn trạch là trấn sự bất an của con người sống trong nhà đó. Và không có thứ gì trấn bất an tốt hơn lương thực thật. Một bao gạo đặt yên trong góc nhà có tác dụng trấn trạch mạnh hơn rất nhiều so với một vật phong thủy chỉ để nhìn. Gạo và tâm lý sinh tồn. Hãy để ý một điều rất thực tế. Khi trong nhà có đủ gạo, con người bớt cáu gắt, dễ nhẫn nhịn hơn, ít đưa ra quyết định vội. Vì sao? Vì não bộ cảm nhận được sự an toàn cơ bản. Con người chỉ thực sự sáng suốt khi những nhu cầu nền tảng đã được đảm bảo. Ngược lại, khi lương thực thiếu, não chuyển sang chế độ sinh tồn, lột xác, phản ứng nhanh và rất dễ sai. Cho nên kho gạo không chỉ nuôi thân, nó giữ cho tâm không loạn. Tiền mặt vs lương thực trong khủng hoảng ngắn hạn. Bây giờ nói thẳng vào thực tế, tiền mặt rất quan trọng, không ai phủ nhận. Nhưng trong khủng hoảng ngắn hạn, vài tuần đến vài tháng, tiền mặt không phải thứ tạo cảm giác an toàn nhanh nhất. Tiền cần nơi tiêu, chuỗi cung ứng, hệ thống vận hành bình thường.
còn lương thực thì không. Gạo trong nhà bằng ăn được ngay, không phụ thuộc vào bên ngoài, không cần điều kiện. Đó là lý do vì sao trong mọi biến động lớn, thứ đầu tiên người ta tích trữ không phải vàng, mà là lương thực. Người xưa đã trải qua đủ thiên tai, loạn lạc để hiểu điều đó. Chỉ có người hiện đại là quên mất bài học này. Vì sao phải là gạo ngon? Đây là chỗ rất nhiều người làm sai. Họ nghĩ gạo nào chẳng là gạo. Sai. Gạo ngon bằng gạo sạch, mới, đều hạt, không mốc, không lẫn tạp. Trong phong thủy, thổ bẩn thì sinh khí đục. Gạo kém chất lượng, ăn không ngon, sinh tâm chán, làm giảm cảm giác đủ đầy. Ngược lại, gạo ngon không chỉ nuôi thân, mà nuôi luôn cảm giác yên ổn. Ăn bát cơm ngon trong lúc bên ngoài bất ổn là một dạng ổn định tinh thần rất mạnh. Gạo và năm bính ngọ hỏa vượng. Năm bính ngọ thuộc hỏa. Hỏa mạnh thì dễ nóng nảy, bốc đồng, tiêu hao nhanh. Muốn hỏa không bùng loạn, phải có thổ đủ dày để tiết chế. Gạo chính là thổ dễ chuẩn bị nhất, rẻ nhất, hiệu quả nhất. Không phải ngẫu nhiên mà người xưa nói có thực mới vực được đạo. Đạo ở đây không phải tôn giáo. Đạo ở đây là đạo sống. Nhà còn gạo, lông còn vững. Câu này không phải khẩu hiệu. Nó là một mật mã sinh tồn. Khi nhà còn gạo, cha mẹ bớt lo, con cái bớt bất an, gia đình giữ được nhịp sinh hoạt. Và khi nhịp còn giữ được, mọi thứ khác đều có thể xoay sở. Không ai sụp đổ chỉ vì thiếu tiền trong vài tuần. Nhưng rất nhiều người sụp đổ vì hoảng loạn kéo dài. Kho gạo đầy chặn đứng chuỗi hoảng loạn đó ngay từ đầu. Cho nên, nếu phải chọn một thứ đầu tiên để giữ trong năm bính ngọ, thì không phải vật phẩm phong thủy, không phải đồ trang trí, mà là một kho lương thực sạch đủ, yên vị trong nhà. Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ đi vào cách chọn và bảo quản gạo đúng phong thủy. Đặt ở đâu, tránh gì, và vì sao chỉ cần sai một chi tiết nhỏ, thổ khí có thể từ giữ nhà thành phá nhà. Cú lừa ngọt ngào mang tên Tết Sang. Cả năm cày cuốc, vợ chồng tôi chắc bóp được khoản tiền nhỏ, định bụng để dành phòng thân. Nhưng khi gió xuân thổi qua đầu ngõ, cái sĩ diện trong tôi bỗng trỗi dậy mạnh mẽ. Tôi tự nhủ, cả năm vất vả rồi, Tết phải cho ra trò. Thế là tôi lao vào cuộc mua sắm điên cuồng. Bánh kẹo ngoài nhập lấp đầy các kệ, tủ lạnh chật cứng giò chả, tôm khô. Thấy hàng xóm sắm đào, tôi phải quất ngay gốc mai đại thụ cho oai. Đến khâu lì xì, tôi đổi toàn tiền mới mệnh giá lớn. Quan niệm rằng mừng tuổi là phải hào phóng, thì cả năm mới phát tài, mới giữ được cái danh làm ăn khấm khá với họ hàng. Cảm giác rút xấp tiền dày cộp ra phát cho đám trẻ thật là ngọt ngào và hãnh diện vô cùng. Nhưng cú lừa bắt đầu ngay khi mùng năm kết thúc. Tiệc tùng liên miên cùng thời tiết thất thường khiến chồng tôi lăn ra ốm nặng. Nhìn vào ví, tôi bàng hoàng nhận ra những tờ tiền cuối cùng đã bay theo đống bánh kẹo xa xỉ và những phong bao lì xì sang chảnh. Tiền thuốc men, viện phí ập đến, trong khi lương tháng mới thì chưa thấy đâu. Chẳng còn cách nào khác, tôi đành muối mặt đi vay mượn người thân. Chính những người mà vài ngày trước tôi còn đang vung tay quá tráng để chứng tỏ sự giàu sang. Cầm xấp tiền đi vay trên tay, tôi mới thấm thía cái sang ảo ảnh ngày Tết không cứu nổi cái bụng đói và cơn bệnh ngày thường. Đúng là một bài học nhớ đời cho cái tội vung tay quá tráng. Phần 5. Cách chọn bảo quản gạo đúng phong thủy. Giữ thổ khí sạch thì gia đạo mới yên. Nếu ở phần trước tôi nói với bạn rằng gạo là thổ khí trấn trạch, thì ở phần này tôi cần nói rõ một điều rất quan trọng. Không phải cứ có gạo là thổ vững. Thổ bẩn thì còn nguy hiểm hơn là không có thổ. Rất nhiều gia đình có gạo trong nhà, nhưng thổ khí vẫn suy. Vì sao? Vì họ trữ gạo sai cách. 1. Chọn gạo không cần đắt, cần đúng. Hãy bỏ ngay một suy nghĩ rất phổ biến: gạo nào ăn chẳng được. Trong phong thủy sinh tồn, gạo không chỉ là thức ăn,
mà là nguồn khí nuôi nhịp sống. Gạo nên chọn loại nào? Gạo mới, vụ gần, không để lâu, không có mùi lạ, gạo sạch, ít tạp, không trộn nhiều giấm, không hóa chất nặng mùi, gạo đều hạt, hạt nguyên, ít gãy, ít vụn, không cần gạo đắt tiền, không cần gạo quảng cáo rầm rộ, chỉ cần gạo khiến bạn nấu lên thấy yên tâm. Cảm giác đó rất thật, và nó chính là dấu hiệu của thổ khí sạch. 2. Dụng cụ trữ gạo sai từ đầu là hỏng từ gốc. Đây là lỗi rất nhiều nhà mắc phải. Gạo mua về, đổ vào thùng nhựa mỏng, hoặc giữ nguyên bao đặt sát tường, hoặc để gần bếp, gần nước. Nhìn thì tiện, nhưng về phong thủy và sinh hoạt, đó là tự phá thổ. Dụng cụ trữ gạo nên là gì? Thùng kín, chắc, dày, không ám mùi, không ẩm hơi. Gạo là thổ. Thổ sợ nhất là ẩm mốc tạp khí. Một thùng gạo ám mùi sẽ khiến cả kho lương thực mất sinh khí, dù gạo bên trong chưa hỏng hoàn toàn. 3. Vị trí đặt gạo càng kín càng tốt, càng tĩnh càng yên. Người xưa không đặt gạo ở chỗ tiện nhất, họ đặt ở chỗ yên nhất. Những vị trí nên đặt gạo: góc bếp khô ráo, tủ kín, nơi ít người qua lại. Những vị trí cần tránh: sát bếp lửa, gần chậu rửa, gần nhà vệ sinh, nơi ánh nắng chiếu trực tiếp. Vì sao? Gạo cần tĩnh để giữ thổ. Nơi càng đồng, thổ càng tán. Một thùng gạo đặt đúng chỗ giữ khí bền hơn rất nhiều so với đặt cho tiện tay. 4. Tránh ẩm, tránh khí xấu. Việc nhỏ, hậu quả lớn. Ẩm không chỉ làm gạo mốc, ấm còn làm khí trệ. Khí trệ sinh ra mệt mỏi, cáu gắt, sinh hoạt nặng nề. Bạn có để ý không? Những ngôi nhà ẩm, người trong nhà rất dễ uể oải, dù không bệnh rõ ràng. Gạo mốc là dấu hiệu sớm cho thấy thổ khí trong nhà đang suy. Và khi thổ suy, hỏa bốc, kim tán, thủy loạn, tức là vận bắt đầu rối. 5. Gạo mốc bằng khí trệ bằng vận suy. Đây không phải nói cho đáng sợ, đây là quan sát rất thực. Những gia đình để gạo mốc lâu ngày thường có chung một số biểu hiện: sinh hoạt lộn xộn, tiền trả nhanh, người trong nhà hay bực bội vô cớ. Không phải vì gạo xấu yểm nhà, mà vì thứ nuôi sống hàng ngày đã mất chất lượng, kéo theo cả nhịp sống bị kéo xuống. Phong thủy không trừng phạt, phong thủy phản ánh. 6. Đây không phải mẹo, đây là kỷ luật. Tôi muốn bạn nhớ kỹ câu này. Giữ gạo sạch là kỷ luật sống, không phải mẹo vặt. Kỷ luật nghĩa là kiểm tra định kỳ, hay khi cần, không tiếc của hận. Gạo mốc thì bỏ, gạo ám mùi thì bỏ. Đừng vì tiếc mà giữ. Tiếc vài ký gạo, nhưng phải trả bằng sự nặng nề kéo dài trong nhà. Đó mới là cái giá đắt. Nếu bạn làm được trụ cột đầu tiên này cho đúng, bạn đã hơn rất nhiều gia đình khác rồi. Và khi thổ đã yên, chúng ta mới nói tiếp đến hỏa. Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ nói về giữ lửa thiên ngày Tết. Vì sao năm Bính Ngọ càng không được để lửa tắt, nhưng cũng càng không được để lửa loạn. Nếu bạn muốn, mình sẽ viết phần 6 theo hướng rất tinh, rất tiết chế, tránh mê tín, nhưng vẫn đủ linh để người nghe làm theo. Phần 6, trụ cột 2, giữ lửa thiên ngày Tết. Lửa không chỉ để thắp mà để giữ dương khí. Nếu gạo là thứ giữ cho nhà không sụp, thì lửa là thứ giữ cho nhà không lạnh. Và rất nhiều gia đình hiện nay đang rơi vào một tình trạng rất nguy hiểm mà họ không nhận ra. Nhà còn đủ vật chất nhưng thiếu lửa. Thiếu lửa thì dương khí yếu. Dương khí yếu thì người trong nhà dễ suy. Hỏa trong năm Bính Ngọ, vì sao phải hiểu cho đúng? Bính Ngọ là năm hỏa vượng. Nghe đến đây, nhiều người lập tức nghĩ hỏa vượng thì càng phải kiêng lửa. Sai,
Hỏa vượng không có nghĩa là không cần lửa, mà là không được để lửa loạn. Hỏa đúng thì sưởi ấm, kết nối, sinh động. Hỏa loạn thì nóng nảy, mất kiểm soát, tiêu hao rất nhanh. Vì vậy, năm Bính Ngọ không phải là năm tắt lửa, mà là năm giữ lửa có kỷ luật. Lửa là sinh khí, không phải vật trang trí. Người hiện đại hay nhìn lửa bằng con mắt rất kỹ thuật. Lửa là để nấu, đèn là để sáng, nến là để đẹp. Nhưng trong phong thủy gốc, lửa là sinh khí đang hoạt động. Nơi nào có lửa đều đặn, nơi đó có sự sống, sự hiện diện, sự ấm áp. Một ngôi nhà tối lạnh, dù sạch sẽ đến đâu, cũng rất dễ làm con người mệt mỏi và tách rời nhau. Vì sao Tết mà nhà vẫn lạnh? Bạn có để ý không? Rất nhiều gia đình, đồ đạc mới, bàn thờ đủ lễ, nhà cửa sạch sẽ, nhưng ngồi xuống lại thấy ít nói chuyện, mỗi người một điện thoại, không khí gượng gạo. Đó là thiếu hòa. Không phải thiếu tiền, không phải thiếu lễ, mà là thiếu lửa kết nối. Lửa bằng kết nối, không có lửa, nhà chỉ là chỗ ở. Lửa không chỉ nằm ở bếp, lửa còn nằm ở ánh sáng, sự quay quần, nhịp sinh hoạt chung. Ngày Tết, nếu mỗi người ăn 1 giờ, mỗi người sinh hoạt một nhịp, dù nhà có đầy đủ đến đâu, dương khí cũng không tụ được. Giữ lửa ngày Tết trước hết là giữ những khoảnh khắc chung, giữ ánh sáng ấm, giữ nhịp sinh hoạt không đứt đoạn. Không mê tín đốt nhiều, mà là giữ lửa đúng. Đây là chỗ rất cần nói rõ. Giữ lửa không có nghĩa là đốt nhang liên tục, thắp nến cả ngày, làm cho nhà lúc nào cũng khói. Đó không phải hỏa, đó là hỏa loạn. Hỏa loạn sinh ra nặng khí, mệt người, bức bối. Hỏa đúng là ít đều có ý thức. Một ngọn lửa nhỏ, nhưng thắp đúng lúc, đúng chỗ, đúng nhịp, có tác dụng hơn rất nhiều so với việc đốt cho nhiều. Lửa và cảm giác có người ở trong nhà, nghe thì lạ nhưng rất thật. Những ngôi nhà để đèn tối, bếp lạnh, ban thờ thắp cho có, thường mang một cảm giác rất đặc trưng, nhà như không có hơi người. Còn những ngôi nhà có ánh sáng ấm, có bếp hoạt động đều, có lửa được giữ, có ý thức, thì bước vào đã thấy dễ chịu, dù đồ đạc không hề sang trọng. Đó là dương khí đang sống. Giữ lửa là giữ tinh thần. Trong những thời điểm bất ổn, con người suy sụp không phải vì thiếu vật chất trước, mà vì tinh thần xuống. Lửa giữ tinh thần bằng cách làm không gian ấm, làm con người dễ mở lòng, làm nhịp sống không bị lạnh đột ngột. Ngày Tết mà để nhà tối, bếp lạnh, người trong nhà rất dễ uể oải, cáu gắt, mất hứng bắt đầu năm mới. Chuyển mạch lửa trong không gian tâm linh. Và bây giờ chúng ta cần đi đến một nơi rất quan trọng, ban thờ. Nếu kho gạo là thổ trấn trạch, thì ban thờ là nơi giữ lửa tinh thần của cả gia đình. Nhưng giữ lửa ở đây không phải là thắp cho nhiều, mà là thắp cho đúng. Rất nhiều gia đình làm ban thờ rất lớn, rất đủ lệ, nhưng lại thiếu một thứ: ánh sáng sống. Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ nói rất cụ thể về ánh sáng ban thờ. Vì sao ban thờ sáng thì nhà sáng, và vì sao chỉ cần sai một chi tiết nhỏ, không gian tâm linh có thể từ nâng đỡ thành nặng nề. Phần 7. Ánh sáng ban thờ dương khí gia đình. Ban thờ sáng, nhà sáng, lòng người không tối. Có một nơi trong nhà, dù bạn không đứng đó mỗi ngày, nhưng nó âm thầm quyết định khí sắc của cả gia đình. Đó là ban thờ. Ban thờ không chỉ là chỗ để thắp nhang. Ban thờ là nơi tụ khí, giữ lửa, neo tinh thần của những người đang sống. Và yếu tố quan trọng nhất ở đó không phải là lễ lớn hay nhỏ,
mà là ánh sáng. Ánh sáng ban thờ là gì? Ánh sáng ban thờ không phải để soi cho sáng phòng. Nó là ánh sáng để giữ dương khí, giữ sự hiện diện, giữ cảm giác nhà này có gốc. Một ban thờ có ánh sáng đúng sẽ khiến người bước vào nhà cảm thấy yên dù chưa biết vì sao. Một ban thờ tối, dù sạch sẽ, đủ lễ, vẫn tạo ra cảm giác rất đặc trưng, lạnh và sát. Nguyên tắc ánh sáng đủ, ấm, liên tục. Người xưa giữ ban thờ không bằng sự phô trương, mà bằng nhịp đủ, không quá sáng gây chói, không quá tối gây u ám. Đủ để khi đứng trước ban thờ, bạn nhìn rõ và đứng thẳng lưng, ấm. Ánh sáng ban thờ không nên lạnh. Ánh sáng lạnh làm không gian giống phòng trưng bày, không phải nơi kết nối tâm linh. Ánh sáng ấm tạo cảm giác có hơi người, có sự chở che, có nơi quay về liên tục. Đây là yếu tố rất nhiều gia đình bỏ qua. Ban thờ sáng lúc Tết nhưng tắt tối quanh năm. Về phong thủy, đó là lửa đứt đoạn. Lửa đứt đoạn thì khí không tụ, tâm không yên, gia đạo khó ổn lâu dài. Những sai lầm rất phổ biến. Sai lầm thứ nhất, thắp cho có, nhang thắp vội, đèn bật theo thói quen, đứng chưa kịp thở đã quay lưng đi. Về hình thức thì đủ, nhưng về khí thì không có gì được giữ lại. Ban thờ không cần nhiều thời gian, nhưng cần có mặt thật sự. Sai lầm thứ hai, bày cho đẹp. Rất nhiều ban thờ hiện nay đẹp cân đối, đúng kiểu, nhưng lại thiếu sinh khí. Vì sao? Vì mọi thứ chỉ để nhìn, không để nuôi cảm xúc. Ban thờ mà giống kệ trưng bày thì chỉ giữ được hình, không giữ được thần. Ban thờ và sức khỏe tinh thần nói một điều rất thẳng. Trong những giai đoạn bất ổn, thứ suy yếu đầu tiên không phải tiền, mà là tinh thần. Một gia đình có ban thờ sáng, không gian ấm, nhịp thấp đều, thường có những biểu hiện rất rõ, ít cáu gắt hơn, dễ ngồi lại với nhau, có chỗ để lắng khi mệt. Không phải vì linh ứng, mà vì con người cần một điểm tựa tinh thần ổn định. Ánh sáng ban thờ và sự kết nối gia đình ngày Tết. Ngày Tết, nếu cả nhà chỉ gặp nhau trên mâm cỗ, nhưng không có một khoảnh khắc chung lặng lại, thì Tết rất dễ trôi qua, rỗng. Ban thờ chính là nơi con cháu chậm lại, người lớn lắng xuống, không khí gia đình dịu đi. Một ban thờ sáng đúng cách giúp mọi người nhớ rằng mình thuộc về một dòng chảy, chứ không phải chỉ là những cá nhân sống chung nhà. Linh nằm ở đâu? Nhiều người hỏi, làm vậy có linh không? Câu trả lời thật là linh không nằm ở việc bạn thấp bao nhiêu. Linh nằm ở việc bạn có giữ nhịp hay không. Một ngọn đèn nhỏ, thắp đều, đặt đúng chỗ, giữ suốt những ngày Tết, linh hơn rất nhiều so với việc thắp rực rỡ một hôm rồi tắt liền. Ban thờ là trái tim năng lượng của ngôi nhà. Nếu kho gạo là dạ dày, nơi nuôi thân thể, thì ban thờ là trái tim, nơi giữ nhịp sống tinh thần. Trái tim không cần phô trương, nhưng không thể ngừng đập. Ban thờ không cần cầu kỳ, nhưng không thể để lạnh. Khi ban thờ sáng, nhà sáng, người sáng, lòng bớt tối. Và khi lòng người không tối, mọi biến động bên ngoài đều nhẹ đi một nửa. Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ rời khỏi không gian tâm linh để quay lại gian bếp, nơi có những thứ rất rẻ, rất quen, nhưng nếu biết dùng đúng, có thể trở thành tam dược hộ thân, giữ sức khỏe cho cả gia đình suốt mùa Tết mà không cần lạm dụng thuốc men. Chuyện hai ngôi nhà, mâm cao cổ đầy hay tâm sáng lòng an. Trong cùng một khu phố, người ta thường kháo nhau về hai nếp nhà hoàn toàn khác biệt, nhà chị Hạnh và nhà anh Hùng. Nhìn từ ngoài vào, cả hai gia đình đều đủ đầy, sung túc, nhưng cái không khí tỏa ra
Từ mỗi cánh cổng lại là hai thái cực đối lập. Nhà chị Hạnh không mấy phô trương, cứ đều đặn mỗi sáng, trước khi bắt đầu guồng quay hối hả của công việc, hai vợ chồng lại cùng nhau chuẩn bị một chén nước thanh khiết, lau nhẹ mặt bàn thờ, rồi thành kính thắp nén hương trầm. Khói hương dịu nhẹ lan tỏa, cũng là lúc họ dành một phút tĩnh tâm để nhớ về tổ tiên và dặn lòng sống tốt trong ngày mới. Sự kết nối tâm linh ấy như một sợi dây vô hình thắt chặt tình cảm gia đình. Trong căn nhà nhỏ, tiếng cười của con trẻ hòa cùng tiếng trò chuyện ôn tồn của cha mẹ. Chị Hạnh tin rằng sự tôn nghiêm không nằm ở lễ vật xa hoa, mà nằm ở sự hiện diện ấm áp và lòng biết ơn mỗi ngày. Ngược lại, nhà anh Hùng lại nổi tiếng với những lễ nghi hoành tráng. Mỗi dịp rằm hay lễ Tết, nhà anh bao giờ cũng có mâm cao cổ đầy hoa tươi rực rỡ, loại đắt tiền nhất, quả ngon vật lạ, chẳng thiếu thứ gì. Anh Hùng và vợ đều rất chăm chỉ lễ lạc, cầu khấn cầu tài cầu lộc không sót một buổi. Thế nhưng lạ thay, sau làn khói hương nghi ngút ấy lại thường xuyên là những trận cãi vã nảy lửa. Anh trách vợ không chu toàn, chị mắng anh chỉ biết vẻ bề ngoài. Căn nhà sang trọng nhưng lúc nào cũng như chảo lửa, không khí căng thẳng bao trùm. Đứa con trai nhà anh Hùng sống trong cạnh bố mẹ, hễ nhìn mặt là tiếng chì tiếng xéo, dần đâm ra chán nản. Nó chẳng còn tìm thấy động lực trong học tập, thường xuyên bỏ tiếc, và kết quả là bố mẹ bị mời đến trường liên tục. Anh Hùng vẫn cứ thắc mắc tại sao mình thành tâm cúng bái, lễ vật sang trọng, thế mà gia đạo vẫn bất an. Anh đâu biết rằng tổ tiên không hưởng hoa quả mà chứng giám lòng người. Sự thờ phụng quý giá nhất chính là sự hòa thuận. Nén hương thơm nhất không phải mua bằng nhiều tiền, mà tỏa ra từ một tâm hồn bình an. Nhà chị Hạnh thờ cúng bằng sự đồng lòng, nên mái nhà là nơi bảo dừng sau cánh cửa. Nhà anh Hùng thờ cúng bằng sự đổi chác, mong cầu lợi lộc mà quên mất tu sửa tâm tính, nên dù cổ có đầy cũng chỉ thấy sự lạnh lẽo, rạn nứt. Hóa ra, đỉnh cao của sự hiếu kính không phải là mâm cau cổ đầy, mà là nụ cười hạnh phúc trên môi những người thân yêu. Cái tâm khi thờ cúng chính là cái tâm đối đãi với nhau trong thực tại. Phần 8. Trụ cột 3. Tam dược hộ thân. Gừng, tỏi, mật ong, kho thuốc rẻ nhất mà mạnh nhất. Trong mọi căn bếp Việt, có 3 thứ gần như nhà nào cũng có. Không ai coi chúng là thuốc, không ai trưng bày, không ai khoe. Nhưng nếu thiếu chúng trong những ngày Tết, cơ thể sẽ lên tiếng rất nhanh. Gừng, tỏi, mật ong, người xưa gọi đây không phải là gia vị, họ gọi là dược thường nhật, thuốc dùng hàng ngày để giữ người chưa bệnh. Và đó chính là tần linh đầu tiên. Thuốc tốt nhất là thứ được dùng khi chưa cần chữa. Vì sao gọi là tam dược hộ thân? Hộ thân không phải là tránh bệnh tuyệt đối. Hộ thân là khi thời tiết đổi, cơ thể không gục, khi ăn uống thất thường, tiêu hóa không loạn, khi mệt mỏi, tinh thần không rơi tự do. 3 thứ này không mạnh theo kiểu tức thì, nhưng bệnh theo kiểu giữ nền, rẻ, dễ mua, luôn sẵn. Nhưng tác dụng chỉ xuất hiện khi bạn dùng với sự hiểu biết, không phải dùng cho có. Gừng giữ ấm, giữ khí, giữ trục giữa. Trong Đông phương, gừng được xem là dương trong dương, không phải vì nó cay, mà vì nó đánh thức nhiệt sống trong cơ thể. Ngày Tết, cơ thể rất dễ nhiễm lạnh ngầm, đầy bụng, mệt nhưng không sốt. Gừng xử lý chính xác những trạng thái đó. Một lát gừng ấm làm ấm dạ dày, làm thông khí, kéo cơ thể về trạng thái cân bằng. Về linh, gừng giúp giữ trục giữa, tức là giữ cho người không bị lệch nhịp sống khi ăn uống thất thường. Tỏi sát khuẩn, trấn tà, giữ biên giới cơ thể. Nếu gừng là giữ ấm bên trong, thì tỏi là người gác cổng. Tỏi mạnh, mùi nồng, không chịu người ăn. Nhưng chính vì vậy, tỏi được xem là thứ thua tà khí sinh học, vi khuẩn, nhiễm trùng nhẹ, rối loạn đường ruột. Ngày Tết ăn uống chung, thức ăn để lâu, vi khuẩn sinh sôi rất nhanh. Tỏi giúp cơ thể tăng sức đề kháng, giảm nguy cơ nhiễm trùng vặt,
không để bệnh nhỏ thành bệnh lớn. Về linh, tỏi tượng trưng cho ranh giới. Cơ thể nào có ranh giới tốt, cơ thể đó ít bị xâm nhập. Mật ong nuôi dưỡng, làm dịu, giữ tâm. Nếu gừng là dương, tỏi là cương, thì mật ong là nhu. Mật ong không đánh, mật ong ôm. Nó làm dịu cổ họng, làm lành niêm mạc, và quan trọng hơn, làm dịu hệ thần kinh. Ngày Tết rất nhiều người mệt, không phải vì bệnh, mà vì căng thẳng kéo dài. Một thìa mật ong ấm không chỉ nuôi thần, mà nuôi cảm giác an toàn. Về linh, mật ong là biểu tượng của sự chăm sóc, tam dược và sự cân bằng âm, dương. Ba thứ này không đứng riêng lẻ. Gừng, dương, tỏi, cương, mật ong, nhược. Khi dùng đúng, chúng tạo thành một vòng cân bằng, không đẩy cơ thể lên quá cao, không ép cơ thể chịu đựng, chỉ giữ cho nền không sụp. Đó chính là phong thủy cơ thể. Tam dược không phải thuốc chữa bệnh, không thay thế bác sĩ, không dùng để tự chữa khi bệnh nặng. Chúng là phòng ngừa, hỗ trợ, giữ nền sức khỏe, giống như kho gạo giữ nhà. Tam dược giữ người không suy nhanh. Linh nằm ở sự đều đặn. Nhiều người hỏi, dùng thế nào cho linh? Câu trả lời rất giản dị. Không phải dùng nhiều, mà là dùng đều. Một chút mỗi ngày, một nhịp quen thuộc, một sự chăm sóc lặng lẽ. Cơ thể nhận ra rất rõ những điều đó. Tam dược và gian bếp nơi giữ sinh khí. Gừng, tỏi, mật ong không nên cất như thuốc. Chúng nên được để ở gian bếp, nơi sinh hoạt diễn ra mỗi ngày. Vì gian bếp không chỉ nấu ăn, gian bếp là nguồn sinh khí sống của gia đình. Khi bếp có mùi gừng, mùi tỏi, có hơi ẩm, có người lui tới, khí trong nhà không bao giờ chết. Và bây giờ, khi chúng ta đã nói xong về giữ người, đã đến lúc nói đến giữ không gian. Bởi vì người khỏe mà nhà nặng, khí vẫn mệt. Nhà sạch mà người suy vẫn đổ. Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ dùng chính những thứ rất quen này để làm một việc rất cổ. Thanh tẩy không gian, xông nhà, dọn khí cũ để đón khí mới. Không cầu kỳ, không tốn tiền, nhưng nếu làm đúng, bạn sẽ cảm nhận được sự khác biệt ngay trong vài phút. Phần chính thuộc xông nhà thanh tẩy khí xấu. Dọn nhà cho sạch, dọn khí cho thông, gia đạo an thì nhà mới yên. Có một sự thật ít ai nói thẳng. Khí xấu trong nhà không chỉ đến từ bên ngoài. Rất nhiều khi, nó sinh ra từ chính người trong nhà. Từ lời nói, từ im lặng kéo dài, từ những điều không nói ra, nhưng ai cũng mang trong lòng. Xông nhà nếu chỉ xông không gian, mà không chạm tới gia đạo, thì khí chỉ sạch được một nửa. Gia đạo là nguồn phát khí mạnh nhất. Trong phong thủy cổ, bếp, phòng ngủ, ban thờ đều quan trọng. Nhưng còn một thứ mạnh hơn cả vị trí đồ đạc: mối quan hệ giữa những người sống trong nhà. Nhà có thể nhỏ, nhưng nếu lời nói ấm, thì khí luôn dày và bền. Ngược lại, nhà rộng, đồ đẹp, nhưng lời nói sắc, khí sẽ rách. Xông nhà và vợ chồng đừng làm trong im lặng. Một sai lầm rất phổ biến. Một người âm thầm xông nhà, người còn lại không biết, không tham gia, không quan tâm. Về khí, đó là xông một nửa nhà. Linh gia đạo nằm ở chỗ ít nhất hai người cùng biết, cùng hiện diện. Không cần cùng làm, chỉ cần cùng ý thức. Khi vợ chồng cùng đứng trong không gian đang được xông, khí dễ gắn lại hơn. Con cái cảm khí nhanh hơn người lớn. Trẻ con không hiểu phong thủy, nhưng chúng cảm khí rất chuẩn. Nhà nặng trẻ khó ngủ, nhà bí trẻ hay cáu, nhà u uất trẻ ít nói. Khi xông nhà, đừng đuổi con đi. Hãy để con ngửi thấy mùi quen, và thấy người lớn làm việc này với sự bình thản.
Đó là cách truyền cho con một ký ức rất sâu. Nhà là nơi an toàn. Lời ăn tiếng nói, thứ sống mạnh hơn thảo dược. Có một điều người xưa rất kiêng: cãi vã lớn tiếng khi đang dọn nhà, xông nhà hoặc ngày giáp Tết. Không phải vì sợ tôi, mà vì lời nói là khí. Bạn có thể xông bằng gừng tỏi, nhưng nếu ngay sau đó là trách móc, đổ lỗi, nặng lời, khí vừa thông tông sẽ đóng lại ngay. Một nghi thức nhỏ rất linh gia đạo. Khi xông nhà gần tâm, hãy làm một việc rất đơn giản. Nói với nhau một câu nhẹ, không cần hoa mỹ, chỉ cần thật. Ví dụ: thôi, năm mới mình nhẹ lại nhé. Nhà mình gọn rồi, nghỉ một chút đi. Cảm ơn vì đã cùng làm. Một câu như vậy có tác dụng giữ khí lâu hơn mọi loại thảo dược. Nhà không sợ nghèo, nhà sợ nặng khí. Rất nhiều gia đình không thiếu tiền, nhưng thiếu không khí dễ thở. Phong thủy không cứu được gia đạo nếu người trong nhà không nói với nhau, hoặc chỉ nói khi bực. Xông nhà là cái cớ tốt để mọi người dừng lại, cùng đứng, cùng thở. Xông nhà đúng nghĩa là xông cả người. Nếu sau khi xông nhà, bạn vẫn thấy muốn nói nặng, muốn đóng cửa, muốn tránh nhau, thì hãy hiểu khí trong người bạn còn chưa thông. Nhà chỉ là tấm gương, chốt phần linh gia đạo. Khí nhà đi theo lời nói đi theo tâm. Tâm dịu nhà tự yên. Không cần tin điều này, chỉ cần để ý. Khi nhà đã sạch, khí đã thông, gia đạo đã dịu. Việc cuối cùng là đừng phá hỏng tất cả bằng một chuyến đi chợ sai nhịp. Phần 10. Mật mã 23 và lời hiệu triệu. Mua sự bình an hay mua sự hối tiếc? Trước khi bước ra chợ Tết, hãy dừng lại một chút và tự hỏi mình một câu rất thẳng: mình đang mua để yên tâm, hay đang mua vì sợ bị thiếu? Hay trạng thái đó nhìn giống nhau, nhưng đi đến hai kết cục hoàn toàn khác nhau? Chiến thuật đi chợ ngược dòng. Đa số mọi người đi chợ Tết theo một chiều: thấy đông thì mua, thấy đẹp thì lấy, thấy người khác có thì sợ thiếu. Đó không phải mua sắm, đó là bị cuốn. Chiến thuật ngược dòng là mua khi người khác đang hoảng, dừng lại khi người khác đang hưng phấn. Không chạy theo đỉnh cảm xúc, không mua ở thời điểm đắt nhất, không mua để chứng minh điều gì với ai. Mật mã 23, một con số để tự nhắc mình. Con số 23 ở đây không phải bùa chú, không phải số may mắn. Nó chỉ là một mốc ghi nhớ. Sau 23 ngày Tết, bạn sẽ thấy rất rõ thứ nào mình mua mà vẫn dùng, thứ nào mình mua rồi bỏ, thứ nào lúc mua rất vui nhưng sau đó là hối tiếc. 23 ngày là đủ để cảm xúc lắng xuống và sự thật hiện ra. Áp dụng 23 khi đi chợ. Khi cầm một món đồ lên, hãy hỏi thầm: 23 ngày nữa mình có còn cần nó không? Nếu câu trả lời mơ hồ, nếu phải tự thuyết phục mình, thì rất có thể đó là món đồ của hối tiếc. Đi chợ như người quản gia, không như người chạy theo Tết. Người quản gia giỏi không mua nhiều, không mua sớm nhất, không mua theo lời khen. Họ mua theo nhịp sống của gia đình, sức của người trong nhà, khả năng của túi tiền, và họ chịu trách nhiệm với từng đồng chi ra. Tổng kết 3 trụ cột lần cuối rất gọn. Trước khi kết thúc, hãy nhớ lại: gạo để nhà không hoảng, lửa và ánh sáng để khí không tắt, tam dược để người không suy. Ba thứ đó không làm bạn giàu hơn sau Tết, nhưng làm bạn đứng vững hơn. Lời hiệu triệu không dành cho tất cả mọi người. Thông điệp này không dành cho người thích phô trương, không dành cho người mua sắm để khoe. Nó dành cho những người gánh trách nhiệm trong gia đình. Người hiểu rằng một cái Tết sai có thể kéo theo cả năm mệt.
Một quyết định tỉnh có thể cứu rất nhiều thứ phía sau. Hành động ngay, rất cụ thể. Sau video này, đừng chia sẻ vội, đừng bàn tán vội. Hãy làm 3 việc. 1. Nhìn lại danh sách mua sắm. 2. Gạch bỏ ít nhất một thứ mua vì cảm xúc. 3. Dành phần tiền đó cho thứ giữ được lâu. Chỉ cần một thay đổi nhỏ, bạn đã đi khác số đông rồi. Câu chốt đinh kết thúc toàn bộ chuỗi. Bình an không đến từ may mắn, mà đến từ sự chuẩn bị. Nếu năm nay bạn chuẩn bị đúng, Tết sẽ không cần hoành tráng. Nhưng sau Tết, bạn sẽ thấy mình nhẹ hơn, chắc hơn và ít hối tiếc hơn. Và đó mới là một cái Tết đáng giá. Cảm ơn bạn đã dành thời gian quý báu để nghe bài pháp thoại khi ngày Tết đang đến rất gần. Nếu thấy nội dung này hữu ích, đừng quên nhấn đăng ký kênh và bật thông báo để chúng mình sớm gặp lại nhau trong những video tiếp theo nhé. Xuân 2026 đã gõ cửa. Mình xin kính chúc toàn thể quý khán giả một cái Tết thật bình an, dồi dào sức khỏe. Chúc cho năm mới của bạn và gia đình luôn ngập tràn tiếng cười, vạn sự như ý, tỷ sự như mơ và triệu điều bất ngờ sẽ đến.